Namaste, xin chào. Lưng thẳng, từ đầu lên, để nào khi từ vào đầu lên mắt lên. Thở ra, từ đầu xuống, nhìn xuống. Nào khi từ vào đầu lên, lực up. Thở ra, từ nhìn xuống. Nào khi từ vào đầu lên, thở ra, từ xuống. Hai lần nữa, nào khi từ vào two more. Thở ra, từ nhìn xuống. Now khi tế vào nâng lên chừng quên hold it still. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Thở ra từ từ nhìn xuống chừng quên hold it still. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Từ từ nhìn thẳng trời. Từ nào khi tế vào thở ra từ từ nhìn bên trái, lưng thẳng, nhìn bên trái. Nào khi tế vào nhìn thẳng, thở ra từ từ nhìn bên phải. Nào khi tế vào thở ra từ từ nhìn bên trái. Nào khi tế vào thở ra đôi bên. Một lần nào khi tế vào one more. Thở ra từ từ nhìn bên trái. Look at your left side. Twist your neck. Nào khi tế vào thở ra nhìn bên phải. Right side. Lần cuối last one nào khi tế vào thở ra từ từ nhìn bên trái. Đừng quên hold it still. Look at your left side and hold. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Từ nào khi tế vào thở ra đôi bên. Look at your right side. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Từ từ nhìn thẳng. Từ nào khi thở ra nhìn xuống. Slowly từ từ xoay cổ. Rotate your neck clockwise. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Từ từ ngược lại anti-clockwise reverse. 6, 5, 4, 3, 2, and 1. Relax lưng thẳng đến thẳng. Hai tay lên cao. Từ nào khi tế vào từ từ hai tay đăng tay. Tay lên cao. Interlock your finger. Stretch here. Từ từ nhìn tôi ha. Thở ra hai tay cấp. Nhìn thẳng. Từ nào khi tế vào lên tay lên cao. Mắt lên nhìn lên. Thở ra hai tay cấp. Nhìn thẳng. Lưng thẳng. Hai lần two more nào khi tế vào tay lên cao, đầu lên, look up. Thở ra xuống nhìn thẳng. Một lần nữa nào khi tế vào tay lên cao, từ từ nhìn lên, stretch here. Thở ra hai tay cấp, từ từ nhìn thẳng. Lần cuối last one nào khi tế vào nhìn lên, mặt lên trung quên tay lên cao. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Thở ra từ từ hai tay cấp. Then slowly từ từ nhìn lên. Mò ngoài nục lên. Mặt lên. 1, 2, 3, 4, 5,
six thò ra từ từ quỳ tay chớp nhìn xuống xít bừng hộp bừng one two three four five six từ từ nhìn thẳng hai tay lên cao từ nó hít từ vào hai tay sau nục lên nhìn thẳng hít từ bên thuận thò ra tay thẳng đầu xuống xít bừng hộp bừng từ từ tiếp từ nó hít từ vào hai tay thẳng mò vai nục lên từ từ nhìn thẳng look forward thò ra đầu xuống hộp bừng xít bừng hai lần chú mồ nào hít từ vào mò vai nục lên thò ra tay lên trước nhìn xuống xít bừng hộp bừng lần cuối last one nào hít từ vào mò vai nục lên đừng quên lift your chest up one two three four five six thò ra hai tay thẳng nhìn xuống hop bụng squeeze your belly one two three four five six hai tay lên từ nào hít từ vào thò ra bên trái slowly to the bend your body left side one two three four five six and now hit từ vào thò ra đôi bên one two three four five six and now hit từ vào thò ra từ từ sang trái tay trái sau tay trái xuống lưng thẳng lên sau one two three four five six hai tay lên từ nào hít từ vào thò chặt từ từ đôi bên sang phải twist your body right side one look back two three four five six từ từ hai tay lên từ nào hít từ vào hai tay sang ngang then slowly tay chạy over your head đầu xuống lưng thẳng từ từ nâng lên one two three stretch your neck four five six then now hít từ vào thò ra đôi bên slowly từ từ bên phải right side one two stretch your neck here three four five six hai tay sang ngang then now hít thòจะกลับท้าย xoay vai one two three four five six từ từ ngược lại reverse six five four three two and one từ nào hít từ vào hai tay chắp tay lưng thẳng thò ra từ từ bên trái slowly từ từ one two three four five six từ nào hít từ vào tay thẳng thò ra đôi bên slowly từ từ bên phải right side one two three four five six từ nào hít từ vào một lần nữa thò ra tay trái sau nắm đùi phải lưng thẳng lên sau twist here one knee to right thigh two three four five six từ nào hít từ vào thò ra đôi bên slowly từ từ quay phải one two three four five six hai tay lên cao từ nào hít từ vào đầu lên tay thẳng mò ai nục lên
One, two, three, four, five, six. Thở ra, quỳ xuống, hai tay xuống, bend forward. Hít vào bên thẳng, chân quệt. Hold still. One, tay thẳng, lưng thẳng. Two, three, four, five, six. Then now hít tay vào lên hai tay lên, thở cho tay xuống chân thẳng, lật tay, relax here. Ok, từ từ chụp chân, lưng thẳng lên thẳng, hai tay lên cao. Then now hít tay vào, thở ra, quỳ xuống, đầu xuống, đó chụp chân slowly, từ từ chụp chân chân thẳng, lưng thẳng. Now hít tay vào lên hai tay lên, thở ra, quỳ xuống, bend forward, từ từ chụp chân. Now hít tay vào lên hai tay lên một lần nữa, thở ra, quỳ xuống, slowly, từ từ. Lăng quỳ last one. Now hít tay vào hai tay lên, thở ra, từ từ xuống, chân quỳ, hold still. One, two, three, four, five, six. Then now hít tay vào hai tay lên, đến từ từ thở ra, hai tay sang trái chụp chân chân thẳng, hai tay sang trái đầu xuống, nên xuống. One, two, three, four, five, six. Then now hít tay vào hai tay lên, thở ra, đổi bên slowly từ từ sang phải, right side stretch here. One, two, three, four, five, six. Đầu lên hai tay lên, để nào hít tay vào, thở ra hai tay xuống, từ từ chân phải cặp